Chính là cô gái có vẻ ngoài yếu mềm này. Cô đã chán sự ồn ào của thành phố, nên quanh năm đến bờ sông câu cá hoang dã. Mỗi lần đi câu, cô đều mang cá đầy về. Nhờ vậy cô cũng luyện được một kỹ thuật câu cá hoang dã rất giỏi. Cô được đông đảo cư dân mạng yêu thích, cũng được mọi người gọi là cô em câu cá hoang dã. Nhưng đôi khi cô cũng có lúc thất thủ. Kể từ lần trước bị một con cá chấm đen lớn cho nếm mùi, cô đã đặc biệt có tình cảm với loài cá này. Hãy chú ý, đây chính là cô gái đang cầm ô. Trông cô có vẻ mong manh yếu đuối, nhưng lại nhờ vào một tay nghề câu cá điêu luyện đến mức nổi tiếng khắp mạng xã hội. Hôm nay trời mưa mà cô vẫn không quên ra ngoài trổ tài. Điểm câu hôm nay cô chọn cũng khá đặc biệt. Cô lại đi thẳng xuống nước, nhưng đây vốn là phong cách quen thuộc của cô. Sau khi thả mồi dụ cá xong, cô lấy ra loại mồi quen thuộc với chúng ta, đó chính là giun đất. Bình thường cô gái này đều dùng giun đất để câu cá. Ai từng xem cô câu cá đều biết điều đó. Cô móc con giun vào lưỡi câu, rồi lập tức thả xuống cần câu đầu tiên. Trên trời đang lất phất mưa nhỏ, có lẽ hôm nay cá sẽ ăn rất tốt. Cô cũng nhìn ra điều đó nên mới đội mưa đến đây. Tiếp theo, hãy cùng xem tuyệt kỹ câu cá đặc sắc của cô. Rất nhanh, chiếc phao đã có động tĩnh. Cô gái lập tức giật cần thật nhanh, cần câu cũng ngay lập tức bị kéo cong. Không ngờ mới đó đã có cá cắn câu. Con cá này còn rất khỏe, nó liên tục giãy giụa không ngừng. Điểm đặc biệt của cô là từ trước đến nay không dùng vợt vớt cá. Cô trực tiếp dùng đôi tay nhỏ bé ấy nắm lấy dây câu, rồi nhấc con cá lên. Đây là một con cá chê. Cô còn định cầm lên khoe với mọi người một chút, nhưng tiếc là con cá này không chịu nghe lời, nó vùng ra khỏi tay cô. Để không cho cá chạy mất, cô đành phải thả nó vào thùng cá. Sau đó, cô tiếp tục câu tiếp. Cô gái một tay cầm ô, một tay cầm cần câu, đôi mắt vẫn chăm chú nhìn phao không rời. Dường như cô đã hòa mình vào thiên nhiên, nhưng cú nhấc cần duyên dáng của cô đã phá vỡ khung cảnh yên bình ấy. Cô gái lại có cá cắn câu. Con cá này có sức khá mạnh, cô cũng không dây dưa với nó quá lâu. Cô kéo thẳng nó về bên mình. Lại là một con cá chê nữa. Loài cá này không kén ăn, sức ăn của nó lại rất mạnh, vì vậy tốc độ lên cá của cô mới nhanh đến thế. Địa hình ở đây không thuận lợi, người đẹp cũng không tiện khoe chiến lợi phẩm với chúng ta. Cô trực tiếp cho cá vào thùng. Cô gái lại thả xuống thêm một cần câu, lần này sẽ mang đến cho chúng ta bất ngờ gì đây? Cá dưới nước cũng rất biết phối hợp, chúng liên tục lao vào cắn câu, còn cô gái thì ai đến cũng không từ chối. Con cá này khá may mắn, nó đã thành công thoát khỏi tay cô. Cô gái đã quá quen với chuyện này. Cô nhìn chiếc lưỡi câu trống không, may là lưỡi câu vẫn chưa bị kéo hỏng. Cô móc lại mồi rồi tiếp tục thả xuống. Cần câu này cũng không làm cô thất vọng. Cô thuận lợi kéo lên thêm một con cá. Rất nhiều cư dân mạng nói xem cô câu cá đúng là một sự tận hưởng. Phải nói rằng, kỹ thuật câu cá của người đẹp này thật sự quá đỉnh. Đúng là hay đến mức không thể chê vào đâu được. Hãy chú ý, cô gái này câu cá không hề đi theo lối thường. Cô muốn câu cá ngay trong con sông nước chảy dữ dội này. Các bạn nói xem, cô ấy có câu được cá không? Sở dĩ cô gái chọn đến đây câu cá là vì ngày của cha đã tới. Cô muốn câu vài con cá cho người cha già của mình ăn, cũng là để cùng cha đón một ngày lễ thật trọn vẹn. Có thể thấy cô là một người con gái rất hiếu thảo. Thế nhưng bạn cô lại khuyên cô đổi sang chỗ khác để câu. Người bạn nói nước ở đây chảy xiết làm sao có thể câu được cá, nhưng cô gái này là người rất cứng cỏi. Chỉ cần là việc cô muốn làm, cô nhất định sẽ làm cho bằng được. Người khác không câu được cá, không có nghĩa là tôi cũng không câu được. Vậy chúng ta hãy cùng xem người đẹp có câu được cá hay không. Chỉ thấy cô cầm giun đất móc vào lưỡi câu. Lá gan của cô đúng là không nhỏ. Nếu là những cô gái khác, có khi còn chẳng dám chạm vào giun. Sau khi móc mồi xong, cô cầm dây câu, thả vào một vũng nước xoáy nhỏ. Xem ra cô gái này có kinh nghiệm câu cá vô cùng phong phú. Cô cầm cần câu liên tục lắc nhẹ. Không biết làm như vậy có tác dụng gì. Chỉ một lúc sau, đã có một con cá cắn câu. Nhìn chiếc cần câu cong vút của cô, con cá này chắc chắn không nhỏ. Cô nhanh chóng kéo cá về phía bờ. Chúng ta có thể thấy đây là một con cá chê, chắc cũng hơn 1,5 kg. Nhìn thấy con cá này, cô gái vui mừng khôn xiết. Cô cầm cá lên định khoe với chúng ta. Đúng là một pha khoe hàng đầy bất ngờ. Cô đã cho chúng ta thấy chút tài thật sự. Sau khi cất cá xong, cô lại tiếp tục câu. Vẫn là điểm câu quen thuộc ban nãy, vẫn là dáng câu quen thuộc. Rất nhanh, lại có một con cá cắn câu. Cô gái nhẹ nhàng kéo cá lên bờ. Lại là một con cá chê. Chỗ này có nhiều cá chê đến vậy sao? Hơn nữa con nào cũng gần như cùng cỡ. Thật kỳ lạ. Nhưng phải nói dáng người của cô vẫn rất ổn. Thân hình uyển chuyển ấy, tư thế ngồi xổm khó tin ấy đều toát ra sức hút riêng. Cô lại cầm con cá lên, khoe chiến lợi phẩm với chúng ta. Dường như cô muốn nói rằng, đừng xem thường kỹ thuật của một cô gái đẹp. Sau khi câu được 2 con cá, cô có phần phấn khích. Tiếp đó, cô lại thả xuống cần thứ 3. Nhìn cô đứng câu như vậy, thật muốn tặng cô một chiếc ghế câu. Chỉ một lúc sau, lại trúng cá. Cô gái dùng sức kéo mạnh, khiến cả dây câu cũng bị đứt. Con cá này chắc hẳn rất lớn. Đáng tiếc là nó đã chạy mất. Cô bất lực nhìn xuống mặt nước.
cô thay dây câu mới, rồi tiếp tục thả thêm một cần. Hôm nay đám cá dường như đã mê người đẹp này rồi, còn người đẹp thì cũng không khách sáo, con nào đến là cô nhận con đó. Lại là một con cá chê, phải nói tài nguyên cá ở nước ngoài đúng là tốt. Chỉ một con sông nhỏ tùy tiện cũng có rất nhiều cá, với 3 con cá này, đủ để gia đình cô có một bữa no rồi. Các bạn đã từng câu cá ở nơi nước đọng như thế này chưa? Hãy chú ý, cô gái này câu cá không đi theo lối thường. Cô lại chọn câu cá ngay dưới thác nước, nơi dòng nước cuồn cuộn dữ dội. Bạn bè đều chế giễu và cười nhạo cô, họ cho rằng cô nhất định sẽ câu trong vô vọng. Người đẹp không hề tranh cãi. Cô muốn dùng sự thật để chứng minh và dạy cho những người cười nhạo mình một bài học nhớ đời. Người đẹp tự tin đến vậy, thì chúng ta hãy cùng xem cô có câu được cá hay không. Chỉ thấy cô cầm giun đất móc vào lưỡi câu. Xem ra cô có kinh nghiệm câu cá vô cùng dày dặn. Cô biết giun đất là loại mồi gần như vạn năm. Sau khi móc mồi xong, cô thả dây câu xuống. Người đẹp nhìn có vẻ bình tĩnh, nhưng thật ra trong lòng cô cũng hơi hoảng. Ở dưới thác nước cuộn sóng dữ dội thế này, muốn câu được cá gần như phải nhờ vào may mắn. Sau 10 phút, cô gái bất ngờ giật cần, nhìn động tác của cô, chắc là có cá cắn câu rồi. Ông trời vẫn ưu ái người đẹp. Nhìn chiếc cần câu cong vút kia, là biết con cá này không hề nhỏ, thật lo cần câu của cô sẽ gãy. Kỹ thuật ghi cá của cô gái cũng rất đáng nể. Chẳng bao lâu, con cá dưới nước đã bỏ cuộc. Người đẹp nhanh chóng kéo cá vào sát bờ. Cô dùng tay kéo dây câu thật nhẹ, rồi nhấc con cá lên. Đó là một con cá lóc bông hơn 1,5 kg. Cô gỡ lưỡi câu khỏi miệng cá. Nhìn thấy con cá lớn như vậy, trái tim đang hồi hộp của cô cuối cùng cũng bình tĩnh lại. Cô vội cầm cá bỏ vào thùng cá của mình. Người đẹp đội nắng gắt ra ngoài câu cá. Có thể thấy cô không hề có thói quen sống an nhàn hưởng thụ. Cô phóng khoáng, không câu nệ tiểu tiết, phong thái cũng rất nổi bật. Đúng là một cô gái xuất sắc. Rất nhanh, người đẹp lại có cá cắn câu. Lúc này cô vô cùng phấn khích. Cô không chỉ dùng sự thật chứng minh bản thân, mà còn cho bạn bè thấy được bản lĩnh của mình. Cô gái kéo cá lên. Lại là một con cá lóc bông. Những con cá này đem nấu canh thì mùi vị sẽ rất thơm ngon. Ăn cá lóc cũng có tác dụng hỗ trợ lành vết thương. Sau khi cất cá xong, người đẹp lại thả thêm một cần. Có vẻ điểm câu này sinh ra là dành riêng cho cô. Cô ngồi xổm ở đó, trong trẻo mà duyên dáng, toát ra nét quyến rũ của một người phụ nữ trưởng thành. Chỉ trong lúc đang nói chuyện, người đẹp lại bất ngờ trúng cá lần nữa. Không ngờ dưới thác nước như vậy lại còn nhiều cá đến thế. Nhưng kỹ thuật câu cá của người đẹp này quả thật khiến người ta phải tâm phục khẩu phục, đúng là không phục cũng không được. Các bạn đã từng câu cá dưới thác nước như thế này chưa? Xem người đẹp câu cá có phải rất thư giãn không? Nếu bạn thích video của tôi, hãy nhớ bấm thích và theo dõi nhé. Cô gái trong video này câu cá thật không bình thường. Cô chuyên chọn những nơi mà người khác không thể nào câu được cá để thả cần. Dù là ở con sông có dòng nước chảy xiết, hay dưới thác nước cuộn sóng dữ dội, cô đều có thể câu được cá. Vì vậy cô cũng nổi danh chỉ nhờ những lần đi câu. Bởi mỗi lần đi câu, cô đều mặc quần bó sát. Rất nhiều cư dân mạng đã đặt cho cô biệt danh cô em câu cá quần bó. Nhưng cũng có người tỏ vẻ không phục. Họ nói cô chỉ gặp may mà thôi, cá cô câu được cũng chỉ là mấy con nhỏ. Vì vậy hôm nay người đẹp quyết định trổ tài. Cô sẽ câu một con cá lớn cho họ xem. Vậy chúng ta hãy cùng xem hôm nay cô sẽ câu được con cá lớn đến mức nào. Chỉ thấy cô cầm những con ốc đã chuẩn bị sẵn, móc vào lưỡi câu. Ốc dùng để câu loại cá gì vậy? Có anh em cần thủ nào biết không? Sau khi móc mồi xong, cô thả dây câu xuống sông. Câu cá là một quá trình chờ đợi rất dài. Người đẹp cũng chẳng bao giờ dùng ghế câu. Tư thế nửa ngồi nửa xổm này đã trở thành động tác thương hiệu của cô. Cư dân mạng trêu rằng cô đang khoe dáng, nhưng cô gái đã quen với điều đó rồi. Mà phải nói, với tư thế duyên dáng này, người bình thường ngồi xổm 2 phút là chịu không nổi. Có thể thấy nếu không luyện 10 năm, 8 năm thì khó mà làm được. Có lẽ đây chính là điểm độc đáo của cô. Thế nhưng trời lại không chiều lòng người, bầu trời bất ngờ đổ mưa nhỏ. Cô gái vẫn không hề có ý định tránh mưa. Cô vẫn giữ nguyên tư thế, đôi mắt nhìn chằm chằm vào chiếc phao, lúc nào cũng trong trạng thái cảnh giác. Cô gái bất ngờ giật cần câu lập tức cong vút, chắc chắn là đã trúng cá. Không ngờ nhanh như vậy đã có cá cắn câu. Con cá dưới nước phản kháng dữ dội, nhìn mức độ giãy giụa này, chắc là một con hàng lớn. Tiếp theo phải xem kỹ thuật ghi cá của cô gái rồi. Con cá này khỏe thật. May là cô có kinh nghiệm phong phú, cô không ngừng điều chỉnh vị trí. Sau một hồi vật lộn vất vả, cuối cùng cô cũng kéo được cá vào bờ. Con cá lớn vẫn đang vùng vẫy lần cuối, nhưng chẳng bao lâu nó đã cạn sức. Cô gái vội bước tới. Cô không dùng vợt vớt cá, mà dùng cả hai tay ôm con cá lên. Đây cũng là phong cách quen thuộc của cô. Con cá lớn chỉ lắc nhẹ một cái đã vùng khỏi tay cô. Cô vội vàng giữ chặt con cá lại, sợ nó lại chạy mất. Nhìn con cá này, cô gái vui vẻ bật cười. Cô lại muốn ôm cá lên lần nữa, nhưng con cá lớn không cam chịu bị bắt, nó vùng vẫy điên cuồng.
Cô gái mất khá nhiều công sức mới ôm được con cá lớn lên. Con cá này cũng phải hơn 5 kg, bây giờ chắc chẳng còn ai nói cô gái không câu được cá lớn nữa rồi chứ. Nếu thích xem cô gái câu cá, hãy nhớ bấm thích và theo dõi nhé. Xem đến cuối tôi mới hiểu ra, hóa ra người đẹp này là một cao thủ câu cá. Còn anh chàng đầu chọc kia chỉ muốn thể hiện trước mặt người đẹp mà thôi. Người đẹp là cao thủ câu cá, cô thích đủ kiểu câu cá hoang dã. Hôm nay cô đến một hồ chứa nhỏ miễn phí bên cạnh làng. Ở đây đã có khá nhiều cần thủ thả cần. Chỉ là vẫn chưa ai lên cá, người đẹp đành đi tới một góc bên cạnh. Những người câu ở đây đều là đàn ông. Người đẹp cũng chẳng hề ngại ngùng. Cô ngồi xuống là bắt đầu làm ngay. Sau khi vo mồi xong, cô thả xuống nước để dụ cá vào ổ. Muốn câu được nhiều thì trước hết phải đánh ổ. Đạo lý này cô gái vẫn hiểu rất rõ. Sau đó người đẹp lấy ra loại mồi quen dùng, chính là giun đất đào ngoài ruộng. Con giun này còn khá to, đến một người đàn ông như tôi nhìn còn thấy hơi rợn. Lá gan của người đẹp đúng là không nhỏ. Sau khi móc mồi xong, cô thả câu xuống nước. Các cần thủ bên cạnh đều che ô, ngồi trên ghế câu, còn cô lại ngồi xổm bên bờ. Trông cô nổi bật hơn hẳn, người không biết còn tưởng cô chỉ đến đây chơi. Rất nhanh, chiếc phao bất ngờ chìm xuống. Người đẹp lập tức giật cần trúng cá. Không ngờ cần đầu tiên đã có cá. Nhìn động tĩnh này, con cá chắc chắn không nhỏ. Nó còn không ngừng phản kháng để tìm cách thoát thân. Trước mặt nhiều người như vậy, người đẹp chắc chắn phải trổ tài một phen. Cô dùng hai tay nắm chặt cần câu, mặc cho con cá dưới nước giãy giụa. Chờ đến khi nó cạn sức, cô mới tung tuyệt kỹ sở trường. Đó là dùng tay kéo dây câu. Cô chưa bao giờ dùng vợt vớt cá. Đây cũng là phong cách quen thuộc của cô. Ở đây xin nhắc mọi người tuyệt đối đừng bắt chước. Dùng tay kéo dây câu rất dễ làm đứt tay. Người đẹp nhấc mạnh con cá lên. Đây là một con cá chê phi. Loài cá này rất nhiều người không thích ăn, nhưng người đẹp lại rất thích. Cô cho rằng loài cá này ít xương, thịt lại mềm và ngon. Cô gỡ lưỡi câu ra, rồi bỏ cá vào lồng giữ cá mang theo. Người đẹp vừa tới đã lên được một con cá, còn các cần thủ đến sớm hơn cô bên cạnh vẫn trắng tay. Anh đầu chọc dường như bắt đầu đứng ngồi không yên, hai mắt anh ta nhìn chằm chằm vào phao, nhưng vẫn chẳng có chút động tĩnh nào. Bên này, người đẹp lại giật cần trúng cá. Con cá này rất khỏe. Anh đầu chọc thấy vậy, liền vội cầm vợt chạy tới giúp vớt cá. Lúc này con cá lớn vẫn còn đầy sức, muốn kéo nó lên còn phải tốn chút công sức. Người đẹp cũng liên tục ghì và kéo. Sau một hồi khá vất vả, cô mới làm con cá lớn cạn sức. Cô chuẩn bị dùng tay kéo dây câu. Anh đầu chọc cầm sẵn chiếc vợt, lúc nào cũng sẵn sàng. Anh muốn thể hiện thật tốt trước mặt người đẹp. Nhưng kỹ thuật vớt cá của anh còn hơi non. May mà cuối cùng cũng vớt được vào lưới, nếu không thì thật sự rất ngượng. Đây lại là một con cá chê phi, kích thước còn lớn hơn con ban nãy một chút. Phải nói anh đầu chọc cũng khá nhiệt tình. Anh còn mang lồng cá của người đẹp tới, để người đẹp thả cá vào. Tinh thần sẵn lòng giúp đỡ của anh đầu chọc vẫn rất đáng để học hỏi. Lúc này ống kính quay sang phao câu của anh đầu chọc, vẫn không có chút động tĩnh nào. Không biết tối qua anh đầu chọc đã đi làm gì. Còn người đẹp lại móc mồi xong, rồi tiếp tục thả thêm một cần. Nhìn người đẹp ngồi xổm như vậy, anh đầu chọc cũng không biết nhường ghế câu cho cô. Chỉ khoảng 10 phút sau, người đẹp lại trúng cá. Lúc này anh đầu chọc sờ sờ cái đầu nhẵn bóng, thật sự không hiểu vì sao lưỡi câu của mình lại không có cá nào tới cắn. Chẳng lẽ đám cá này cũng thích người đẹp sao? Nhưng anh đầu chọc không nghĩ nhiều, anh lại cầm vợt tới giúp người đẹp vớt cá. Vì quá nóng lòng thể hiện bản thân, anh suýt nữa lại vớt hụt con cá. May là vào thời khắc quan trọng anh đã thể hiện được bản lĩnh đàn ông. Anh thành công nhấc con cá lớn lên. Có lẽ do ban nãy dùng lực quá mạnh, suýt nữa anh còn bị trẹo cả lưng. Dù nói thế nào, anh đầu chọc vẫn là người có lòng tốt. Hãy dành một lượt thích cho sự nhiệt tình của anh ấy. Hãy chú ý, chính là cô gái mặc quần bó này. Cô thường xuyên câu cá hoang dã bên sông, chinh phục không ít cần thủ nam. Vì vậy cô cũng nổi danh trong giới câu cá. Cô được đông đảo cư dân mạng yêu thích, nhưng cũng có người tỏ vẻ không phục. Họ nói cô câu toàn những con cá chê phi, và cá chê chẳng cần kỹ thuật gì. Không câu cá chê phi nữa, chỉ thấy cô cầm dao phát, chuẩn bị dọn những cành cây vướng víu bên cạnh, để lát nữa nếu gặp cá lớn, dây câu không bị mắc lại, tránh rơi vào cảnh ngượng ngùng. Xem ra hôm nay cô rất tự tin. Sau khi dọn xong điểm câu, cô lấy mồi ổ đã chuẩn bị sẵn thả xuống nước. Trước tiên cô đánh một ổ cá. Sau đó, cô lấy ra loại mồi thường dùng, móc lên lưỡi câu. Người đẹp chỉ dùng giun đất cũng có thể câu khắp cá trong sông. Sau khi móc mồi xong, cô gái thả xuống cần đầu tiên. Bình thường người đẹp đều ngồi xổm để câu cá, nhưng có cư dân mạng nói cô chỉ đang khoe dáng, vì vậy cô đành mua một chiếc thùng cá. Ngồi như vậy cũng đỡ mệt hơn. 10 phút sau, chiếc phao đã có phản ứng, cô gái lập tức giật cần trúng cá. Không ngờ nhanh như vậy đã có cá. Xem ra hôm nay là nhịp lên cá liên tục rồi, chỉ là con cá này không lớn.
Cô gái vẫn xử lý rất gọn gàng. Cô cũng chưa bao giờ dùng vợt. Đây chính là điểm độc đáo của cô. Cô trực tiếp dùng đôi tay nhỏ bé dứt khoát của mình nắm lấy dây câu rồi nhấc con cá lên. Đây là một con cá chim, loài cá này ở bên họ vẫn khá nhiều. Cô gái vừa cầm lên, đã muốn khoe với chúng ta con cá đầu tiên của mình. Đúng là một pha ra tay nhỏ mà có võ. Cô đã cho chúng ta thấy chút bản lĩnh. Cô thả cá vào lồng giữ cá, để bảo đảm cá còn tươi. Cô lại múc thêm chút nước sông vào. Chỉ cần những con cá chim này vào ổ, thì sẽ lên cá liên tục không ngừng. Cần thứ hai của người đẹp lại trúng cá. Tốc độ lên cá này cũng nhanh quá rồi. Nhìn mức độ giãy giụa của con cá, dường như nó còn lớn hơn con ban nãy. Nó liên tục lao ra giữa sông. Người đẹp rất tự tin vào cần câu của mình. Cô cứ thế kéo mạnh con cá trở lại. Cô gái vẫn như mọi khi, dùng tay nắm lấy dây câu rồi kéo cá lên. Lại là một con cá chim. Tài nguyên cá ở con sông này tốt thật, nếu ở trong nước, e rằng nơi này đã chật kín người câu rồi. Người đẹp ngồi trên thùng câu, tập trung toàn bộ tinh thần nhìn vào chiếc phao, có thể thấy cô yêu câu cá đến mức nào. Chưa đầy 5 phút, lại có cá cắn câu, cô gái chính là muốn hiệu quả như thế này, cảm giác lên cá liên tục, cần thủ nào cũng hiểu. Con cá này cũng không lớn, cô kéo lên rất nhẹ nhàng. Vẫn là một con cá chim, người đẹp cũng không chê, cô thả thẳng nó vào lồng cá, rồi lại tiếp tục thả thêm một cần câu này liệu có lên được một con cá lớn không? Cô gái đang nghĩ xem ngày mai nên đi câu ở nơi nào, thì chiếc phao lại khẽ gật đầu. Cô canh đúng thời cơ, dứt khoát giật cần, lại trúng cá rồi. Phải nói rằng kỹ thuật câu cá của người đẹp này đúng là càng xem càng phải phục. Thật sự không phục cũng không được, bây giờ chắc chẳng còn ai nói người đẹp chỉ biết câu loại cá chê không cần kỹ thuật nữa chứ. Cô em câu cá hoang dã mà các bạn mong chờ đã trở lại. Rốt cuộc cô đã câu được con cá lớn đến mức nào mà phải nằm bò dưới đất trong dáng vẻ chật vật như vậy, hoàn toàn không màng hình tượng. Cô có thể kéo được con cá lớn này lên không? Hãy cùng theo ống kính để xem nhé. Hôm nay cô gái muốn câu cá chấm đen lớn, vì vậy tối qua cô đã phối sẵn mồi ốc. Những con ốc sau khi được cô pha trộn có hiệu quả dụ cá rất tốt. Hôm nay cô dùng cần dài 4,5 m, vì vị trí ở đây khá cao nên cần câu không cần quá dài. Thời tiết hôm nay rất đẹp, nắng cũng rất ấm áp, tình hình cá ăn chắc sẽ rất tốt. Sau khi thả cần xong, cô lại lấy những con ốc đã phối sẵn, ném xuống nước để đánh ổ. Quá trình câu cá là một sự chờ đợi dài, đặc biệt là khi câu cá lớn, 1-2 tiếng đồng hồ phao cũng có thể không nhúc nhích. Cô gái tranh thủ thời gian chờ đợi, đi sang bên cạnh hái quả dại. Đây là loại quả gì vậy? Nó vẫn còn xanh, nhìn có vẻ chưa chín. Cô gái lấy một quả, lau qua loa lên người, rồi ăn luôn. Cô gái không câu nệ tiểu tiết, phong thái rất tự nhiên. Một cô gái như vậy thật sự rất đáng quý. Cô ngồi xổm bên cạnh cần câu, thong thả ăn quả dại, đồng thời luôn quan sát tình hình chiếc phao. Cô rất tận hưởng cuộc sống câu cá như thế này. Sau một hồi kiên nhẫn chờ đợi, chiếc phao cuối cùng cũng có động tĩnh. Cô gái cũng lập tức nắm lấy cơ hội và nhanh chóng giật cần câu ngay lập tức bị kéo cong. Xem ra lần này đã trúng cá lớn rồi. Khoảnh khắc bị kéo lên khỏi mặt nước, con cá lớn hoảng sợ, rồi ra sức lao về phía trước. Cô gái bắt đầu giằng co với con cá lớn. Cô thường xuyên giúp gia đình làm việc đồng áng, nên sức tay cũng không hề nhỏ. Cô nắm chặt cần câu, cô hết sức dựng cần lên. Thế nhưng con cá lớn này quá khỏe, nó vẫn không ngừng phản kháng. Cô gái như đang kéo co với nó. Cô từ từ đứng dậy, dốc toàn bộ sức lực để quần thảo với con cá dưới nước. Nhưng con cá lớn vừa dùng lực đã kéo cô ngã xuống, suýt nữa còn kéo cô xuống nước làm dù nằm bò dưới đất. Cô vẫn nắm chặt cần câu. Cô quyết phải câu được con cá lớn này lên. Xem ra con cá này cũng không vừa, trong chốc lát chưa thể kéo lên ngay được. Hãy cùng yên lặng thưởng thức kỹ thuật ghi cá của cô. Sau nửa tiếng thao tác mạnh mẽ như hổ, thể lực của con cá cuối cùng cũng bị bào mòn cạn kiệt. Cô gái cũng coi như thở phào nhẹ nhõm. Cô từ từ kéo cá vào sát bờ. Cô gái câu cá từ trước đến nay không dùng vợt. Cô trực tiếp ôm con cá lên. Con cá này ít nhất cũng hơn 5 đến gần 10 kg. Kỹ thuật câu cá của cô thật sự quá lợi hại. Xem cô câu cá đúng là một sự tận hưởng. Cô vui như một đứa trẻ, ôm con cá lớn khoe với chúng ta. Video kỳ này đến đây là hết. Nếu thích xem cô gái câu cá, hãy nhớ bấm thích và theo dõi. Người phụ nữ này rốt cuộc lợi hại đến mức nào? Đáng lẽ có thể dựa vào nhan sắc để sống, nhưng cô lại không chịu. Cô lại quyết dựa vào một tay nghề câu cá hoang dã, điêu luyện đến mức nổi tiếng trên mạng. Cách cô câu cá thật không hề bình thường. Cô chuyên chọn những nơi mà người khác cho rằng không thể câu được cá để thả cần.
Điểm câu cô chọn cũng rất hiểm hóc. Các bạn nhìn xem, cô đi thẳng xuống nước, cô chuyên đi con đường không bình thường, điều này cũng khiến đông đảo cư dân mạng yêu thích. Hôm nay cô muốn câu cá chấm đen lớn trong con sông này. Câu cá lớn thì thời gian chờ đợi tương đối dài. Ngâm mình trong nước lâu như vậy thật khiến người ta lo cho cô. Dụng cụ câu cá của cô cũng khá đơn giản. Một cây cần câu, thêm một ít mồi là đã có thể câu khắp cá trong sông. Sau khi móc ốc xong, cô thả xuống một cần. Sau đó, cô lại cầm những con ốc đã pha trộn, ném xuống nước để đánh ổ. Không khí ở đây trong lành, phong cảnh cũng rất đẹp. Cô gái cầm cần đứng trong nước, trông vô cùng thư thái. Cô rất tận hưởng cuộc sống câu cá này. Dù chỉ có một mình, cô cũng không thấy cô đơn, cứ đứng như vậy nửa tiếng sau. Chiếc phao cuối cùng cũng có động tĩnh, cô gái mạnh mẽ nhấc cần. Nhìn thế này chắc chắn đã trúng cá. Hơn nữa con cá này còn không nhỏ, nhưng địa hình chỗ này khiến việc ghi cá của cô gặp rất nhiều khó khăn. Chỉ cần sơ suất một chút là có thể bị kéo xuống nước. Con cá này rất khỏe. Nó liên tục dồn lực, nhưng sức của cô gái cũng không nhỏ. Cô tì cần câu vào bụng, muốn dựng cần lên, tránh rơi vào tình thế kéo co trực diện. Tình thế kéo co nguy hiểm, muốn kéo con cá này lên còn phải tốn nhiều công sức. Bất ngờ con cá dưới nước lại dồn lực, cô gái đứng không vững, trực tiếp quỳ xuống nước. Lúc này cả người cô đã ướt sũng, nhưng cô vẫn nắm chặt cần câu. Cô quyết phải kéo con cá lớn này lên. Sau một thời gian dài giằng co, thể lực của cô gái cũng có chút không theo kịp, cô đành ngồi xuống nước nghỉ một chút, mặc cho con cá lớn dưới nước tiếp tục giãy giụa, chờ nó hết sức rồi mới kéo lên. Tư thế cô gái ngồi trong nước vẫn đẹp đến lạ. Sau khi nghỉ lại một lúc, cô đứng dậy tiếp tục kéo cá. Ngay lúc tôi tưởng cô gái sắp kéo được con cá lớn lên, thì dây câu bỗng nhiên bị đứt, cô gái cũng ngã xuống nước. Con cá lớn quẫy lên một đợt sóng rồi bơi mất. Nhìn sợi dây câu bị đứt, cô cũng rất bất lực. Các bạn thấy có phải cô gái đã hơi vội không? Có phải do dùng lực quá mạnh nên mới làm đứt dây câu? Mong mọi người góp ý giúp cô gái. Xin cảm ơn. Hôm nay cô lại dùng ốc để câu cá chấm đen lớn. Ai cũng biết cá chấm đen lớn rất khó câu. Huống hồ đây còn là câu cá hoang dã, nhưng nhìn dáng vẻ đầy tự tin của cô, chúng ta rất mong xem cô sẽ mang đến bất ngờ gì. Sau khi móc ốc xong, cô thả xuống cần đầu tiên. Tiếp đó, cô lại ném những con ốc đã phối sẵn xuống nước để đánh ổ. Câu cá lớn thì thời gian chờ đợi luôn rất dài. Cô gái cứ giữ nguyên tư thế. Sau khi chờ khoảng 1 tiếng, chiếc phao cuối cùng cũng có động tĩnh. Cô gái nhanh chóng nhấc cần, nắm lấy cơ hội hiếm hoi này. Con cá này vừa bị kéo lên khỏi mặt nước đã hoảng sợ. Nó ra sức lao đi. Dây câu hôm nay cô gái sử dụng lớn hơn lần trước một cỡ. Có cư dân mạng nói lần trước cần của cô quá cứng, nên lần này cô cũng đổi sang một cây cần mềm hơn. Lần này cô không còn gì phải lo nữa. Tiếp theo phải xem kỹ thuật ghi cá của người đẹp rồi. Con cá này vẫn còn rất sung sức, nó dùng lực kéo ngã cô gái. Lần này cô sẽ không dễ dàng để cá lớn chạy mất. Dù cả người nằm trên mặt đất, hai tay cô vẫn thao tác rất chắc. Sau thêm nửa tiếng nỗ lực, cô đã thành công làm con cá lớn dưới nước cạn sức. Cô gái cũng thở phào nhẹ nhõm. Cô vẫn dùng thao tác quen thuộc của chúng ta, kéo cá vào sát bờ, rồi ôm con cá lớn lên. Con cá lớn đã hết sức, chỉ còn mặc cho cô xử lý. Con cá này đúng là rất lớn, ít nhất cũng phải hơn chục cân. Các bạn nói xem hấp ngon hơn hay kho tàu ngon hơn? Video đến đây là hết. Nếu thích xem cô gái câu cá, hãy nhớ bấm thích và theo dõi. Hãy chú ý, chính là cô gái có vẻ yếu mềm này, nhờ một tay nghề câu cá hoang dã điêu luyện, cô đã nổi tiếng trên mạng. Cô cũng có được không ít người hâm mộ. Những em học sinh tiểu học này chính là fan trung thành của cô. Các em đều muốn khi lớn lên cũng giống như chị ấy, trở thành cao thủ câu cá. Vì vậy các em thường tranh thủ lúc chị câu cá để đến học kỹ thuật. Điểm câu hôm nay cô gái chọn là một con mương nhỏ không mấy nổi bật. Không biết nơi như thế này sẽ câu lên được cá gì. Những fan nhí cũng vô cùng mong chờ. Lưỡi câu đã thả xuống 10 phút, nhưng vẫn chưa có con cá nào cắn. Cô gái cũng có chút sốt ruột. Dù sao có nhiều fan đang đứng xem như cô vậy. Lại bốc một nắm mồi thả xuống đánh ổ. Còn mấy em học sinh chợt nhớ ra mình vẫn chưa làm bài tập, đành lưu luyến rời đi. Các em vừa đi khỏi, chiếc phao đã có động tĩnh. Con cá này thật không nể mặt người đẹp chút nào. Cô gái xử lý rất đơn giản mà mạnh mẽ, không cho nó quá nhiều thời gian. Vùng vẫy, cô đã hất thẳng con cá lên.
Tuy động tác có phần thô bạo, nhưng vẫn không mất đi phong thái. Cô thành công câu được con cá đầu tiên. Đây là một con cá chê phi, kích thước khoảng 1 kg rưỡi đến 2 kg. Cô gái gỡ lưỡi câu ra, vui vẻ cầm cá lên cho chúng ta xem một lượt, rồi mới bỏ vào thùng cá. Sau đó, cô lại thả xuống một cần nữa. Có lẽ trong ổ cá này đã tụ lại không ít cá. Rất nhanh lại có cá cắn câu. Cô gái nhanh chóng giật cần, lại trúng cá rồi. Con cá này giãy còn dữ dội hơn, xem ra còn lớn hơn con đầu tiên. Cô gái lại muốn nhanh chóng hất nó lên, nhưng lần này cô đã mắc lỗi. Không còn cách nào, cô từ trước đến nay không dùng vợt, cô chỉ có thể dùng tay nắm dây câu rồi nhấc cá lên. Nhưng vừa nhấc lên, con cá đã tuột lưỡi. Nhìn con cá bỏ chạy, cô gái cũng rất bất lực. May là ở đây không sợ không câu được cá, cô lại thả thêm một cần nữa. Do động tĩnh ban nãy quá lớn, người đẹp phải chờ thêm một lúc lâu. Chiếc phao mới bị kéo đi, cô gái ra tay nhanh, chuẩn và dứt một lần nữa trúng cá. Cá ở đây dường như con nào cũng khá lớn. Cô gái chỉ có thể từ từ ghi cá. Hai phút sau, con cá được kéo vào sát bờ, nhưng thể lực của nó vẫn chưa cạn. Cô gái nắm dây câu định nhấc lên, thì lại xảy ra chuyện giống ban nãy, con cá lớn lại tuột lưỡi. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chẳng lẽ hôm nay cá không có duyên với cô sao? Cô gái không tin điều đó, cô lại thả xuống thêm một cần. Hôm nay dù thế nào cũng phải câu lên 2 con cá, để có được điều tốt lành có đôi. Vừa nói xong, cô gái lại giật cần trúng cá. Có 2 lần rút kinh nghiệm, cô không dám ghi chúng quá lâu nữa. Cô lập tức hất thẳng con cá lên. Thế nào, xem cô gái câu cá có phải rất đã mắt và thư giãn không? Nếu thích xem cô gái câu cá, hãy nhớ bấm thích và theo dõi nhé. Ôi, chính là cô gái có vẻ yếu mềm này. Cô ấy thật không đơn giản, không chỉ xinh đẹp, mà kỹ thuật câu cá hoang dã còn điêu luyện vô cùng. Hôm nay cô đến hồ chứa nước lớn này, lại chuẩn bị trổ tài cho chúng ta xem. Hôm nay cô gái câu cá chấm đen lớn, mồi câu cô dùng là bột bắp và ốc. Đây cũng là loại cô thường sử dụng, hiệu quả dụ cá vô cùng tốt. Từ trước đến nay cô chưa từng trắng tay. Sau khi móc ốc xong, cô thả xuống một cần. Hôm nay cô gái có chút khác biệt, cô vừa chuẩn bị một giá đỡ, vừa chuẩn bị một chiếc thùng cá. Có lẽ cô cũng cảm thấy khi câu cá lớn, thời gian chờ sẽ tương đối lâu. Cô bốc 2 nắm mồi để đánh một ổ cá, sau đó bắt đầu chờ đợi. Phải nói cách câu cá của cô gái đúng là không bình thường. Dù ngồi, cô cũng phải ngồi ngay trong nước. Sau khi chờ nửa tiếng, chiếc phao bỗng chìm hẳn xuống. Cô gái nhanh chóng giật cần, không ngờ nhanh như vậy đã trúng cá rồi. Cá cắn cũng quá nhanh đi. Khoảnh khắc con cá lớn bị kéo lên khỏi mặt nước, nó hoảng sợ, rồi lập tức lao mạnh ra ngoài. Cô gái bị kéo thẳng xuống nước. Trời đất ơi! Rốt cuộc cô đã câu được con cá lớn cỡ nào? Thật lo vậy? Thân hình nhỏ bé của cô có chịu nổi không? Chỉ muốn chạy tới giúp cô một tay. Lúc này cô gái đã ướt sũng, nhưng cô chẳng hề để tâm. Cô ổn định lại thế trận, rồi tiếp tục chiến đấu với con cá lớn dưới nước. Vừa mới chiếm được chút ưu thế, không ngờ con cá lớn dồn lực lại kéo cô xuống. Không ngờ con cá này khỏe đến vậy. Cô gái cũng chẳng còn để ý nhiều nữa, cô ngồi phịch xuống nước. Con cá lớn vẫn liên tục dồn lực, kéo cô gái về phía vùng nước sâu. Cô gái nắm chặt cần câu. Dù vô cùng chật vật, cô cũng không dễ dàng bỏ cuộc. Sau khi kiên trì một lúc, cô dần ổn định lại được. Cô từng bước nhích về phía bờ. Ngay lúc gần tới bờ, con cá lớn lại một lần nữa dồn lực, nó lại kéo cô gái ngã xuống. Cô cũng dùng hết mọi sức lực. Bây giờ chính là thời khắc quyết định, chỉ cần lơ là một chút là công sức sẽ đổ sông đổ biển. Trong lúc cô kiên trì vất vả, cuối cùng cô cũng kiểm soát được cục diện. Cô kéo con cá lớn đi về phía bờ. Cứ tưởng chẳng bao lâu nữa sẽ kéo được nó lên, không ngờ con cá lớn lại dùng chút sức cuối cùng để phản kháng. Nó lại kéo cô gái ngã xuống. Đúng là tình tiết nối tiếp tình tiết. Lần này rõ ràng con cá lớn đã yếu hơn. Rất nhanh, nó bị cô gái khống chế. Con cá lớn đã mất sức, từ từ bị kéo trở lại. Lúc này cô gái mới thở phào nhẹ nhõm. Cô vui vẻ ôm con cá lớn lên cho chúng ta xem. Con cá chấm đen lớn này ít nhất cũng hơn chục cân. Kỹ thuật câu cá của người đẹp đúng là quá đỉnh, hay đến mức không thể chê vào đâu được. Một khi bước vào cửa câu cá, từ đó coi như dứt khỏi hồng trần. Chính là người đẹp gợi cảm này. Cô quanh năm lăn lộn trong giới câu cá, đã gần 30 tuổi mà vẫn chưa tìm được bạn trai. Bởi kỹ thuật câu cá của cô quá lợi hại, nên cô muốn tìm một người bạn trai câu cá giỏi hơn mình. Nhưng đến hiện tại vẫn chưa có người đàn ông nào chinh phục được cô. Đó cũng chính là lý do cô vẫn còn độc thân. Hôm nay cô đến con sông này câu cá hoang dã, lại chuẩn bị trổ tài cho chúng ta xem. Điểm câu cô chọn cũng rất đặc biệt. Cô lại đứng ngay trên những cành cây khô. Cô muốn cho chúng ta xem một kiểu câu hoàn toàn khác. Nhưng nhìn vậy cũng hơi lo cho cô. Nếu câu trùng cá lớn, rất dễ bị kéo xuống nước. Lá gan của người đẹp đúng là rất lớn. Sau khi móc mồi xong,
cô thả xuống cần đầu tiên. Câu cá là một quá trình chờ đợi dài. Chỉ là với tư thế như thế này, ngồi xổm trên đó sẽ khá khó chịu, nhưng có lẽ đây cũng là điểm không bình thường của cô. Cô đã sớm quen rồi. Sau khi chờ 10 phút, chiếc phao có một động tác rất nhẹ, người đẹp nắm chuẩn cơ hội nhỏ này, thành công câu được con cá đầu tiên. Cô gái một tay giữ cần, trông vô cùng nhẹ nhàng, xem ra con cá này không lớn, chỉ là ở vị trí này, không biết cô sẽ kéo cá lên bờ bằng cách nào. Đối mặt với con cá không quá lớn này, người đẹp nhẹ nhàng kéo nó tới trước mặt. Sau đó, cô thu cần một cách uyển chuyển, từ từ nắm lấy dây câu, thành công nhấc con cá lên. Cả loạt động tác diễn ra rất mượt mà, tuy có hơi hoang dã, nhưng vẫn không mất phong thái. Đây là một con cá rô phi, khoảng nửa ký. Cô gái ném rất chuẩn vào thùng cá. Sau đó, cô lại thả cần một cách rất phóng khoáng. Cô gái ăn mặc ngày càng gợi cảm, cô cũng chẳng lo làn da trắng mịn sẽ bị nắng làm đen. Đang nói thì cô gái lại nhấc cần trúng cá. Con cá này không dãy nhiều, đã bị cô nhấc lên. Lại là một con cá rô phi khoảng 2-3 lạng. Xem ra chỗ này toàn là loại cá này. Cô gái cũng không chê, cá rô phi thịt mềm, ít xương, ăn vẫn rất ngon. Cần thứ 3 cũng nhanh chóng có cá. Lần này cô gái mắc lỗi, dây câu không ngờ lại bị mắc vào cành cây. Cô đành phải trèo xuống mới nhấc được con cá lên. Cô gái cầm cá lên khoe được một chút, rồi mới bỏ vào thùng cá. Tiếp đó, cô lại thả thêm một cần. Chỉ cần đám cá rô phi này vào ổ, thì sẽ lên cá liên tục không ngừng. Cô gái chính là muốn hiệu quả như vậy, có như thế mới thật đã. Con cá này xem ra còn khá lớn, nhưng chuyện đó cũng không làm khó được cô. Chỉ vài động tác, cô đã kéo nó trở lại. Cô vẫn dùng đôi tay nhỏ bé dứt khoát của mình nắm dây câu, rồi nhấc cá lên. Con cá này lớn hơn mấy con trước, có được thu hoạch tốt như vậy, cô gái vẫn vô cùng hài lòng. Tranh thủ lúc cảm giác đang tốt, cô lại thả thêm một cần. Theo cú nhấc cần duyên dáng của cô, lại thêm một con cá nữa cắn câu. Chỉ vài phút sau, nó đã bị kéo lên. Thế nào, xem cô gái câu cá có phải vô cùng đã mắt không? Video thư giãn đến đây là hết. Nếu thích xem cô gái câu cá, hãy nhớ bấm thích và theo dõi nhé. Lần đầu người đẹp không mặc như mọi khi, vừa câu đã trúng một con cá khổng lồ. Chính là cô gái có vẻ rụt rè này. Cách cô câu cá không hề đi theo lối thường, mỗi lần đi câu cô đều mặc quần bó sát. Và điểm câu cô chọn cũng rất hiểm hóc. Cô lại đi thẳng xuống nước. Xem ra, hôm nay cô lại sắp mang đến cho chúng ta một điều bất ngờ khác. Hôm nay cô gái câu cá chấm đen lớn. Trước tiên, cô ném mồi xuống nước để đánh ổ. Những loại mồi này đều do cô tỉ mỉ phối trộn. Hiệu quả dụ cá vô cùng tốt, từ trước đến nay chưa từng trắng tay. Chỉ là câu cá lớn thì thời gian chờ đợi khá dài. Cô gái ngâm mình trong nước lâu như vậy, thật khiến người ta hơi lo cho cô. Sau khi đánh ổ xong, cô gái cầm cần câu, bắt đầu một quãng chờ đợi dài. Cô rất tận hưởng sự kích thích của kiểu câu hoang dã này. Dù chỉ một mình, cô cũng không thấy cô đơn. Cô nhìn chằm chằm vào chiếc phao, luôn giữ sự cảnh giác. Cứ thế chờ nửa tiếng sau, chiếc phao bất ngờ chìm xuống. Cô gái nhanh chóng giật cần, không ngờ nhanh như vậy đã có cá. Con cá lớn dưới nước bắt đầu dồn lực, cô gái không kịp trở tay, ngã thẳng xuống nước. Lúc này cả người cô đã ướt sũng, nhưng cô vẫn nắm chặt cần câu. Cô quyết phải kéo con cá lớn này lên. Ai ngờ con cá lớn lại tung đợt dồn lực thứ hai, một lần nữa kéo cô gái ngã xuống. Trời ơi, con cá khổng lồ này khỏe quá rồi, không biết cô gái có giữ nổi không. Nhìn thân hình nhỏ bé ấy, thật lo cô sẽ bị chật cả eo. Chỉ muốn chạy tới giúp cô một tay. Lúc này con cá khổng lồ vẫn còn rất sung sức, trong chốc lát không thể kéo lên được, chỉ có thể từ từ gỉ cá, chờ nó cạn sức mới có cơ hội. Để kéo được con cá khổng lồ lên, người đẹp cũng chẳng còn màng đến việc toàn thân đã ướt đẫm. Cô chật vật bò trong nước, khổ chiến với con cá lớn. Sau 20 phút giằng co, cô gái đã mệt đến kiệt sức. Nhưng hiện tại chính là thời khắc quyết định, chỉ cần lơ là một chút là mọi cố gắng sẽ mất hết. Đã kiên trì lâu như vậy, cô gái chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ cuộc. Cô càng dồn trọn 12 phần tinh thần. Con cá khổng lồ dưới nước vẫn không cam chịu bị bắt, đang vùng vẫy lần cuối. Cô gái cũng dùng hết mọi bản lĩnh, đủ kiểu tư thế khiến người xem không kịp rời mắt. Sau một hồi thao tác mạnh mẽ như hổ, con cá khổng lồ cuối cùng cũng cạn sức. Nó ngoan ngoãn hơn hẳn và bị kéo vào bờ. Lúc này cô gái mới thở phào nhẹ nhõm. Thế nào, xem cô gái câu cá có phải vô cùng đã mắt không? Video thư giãn này, con cá chấm đen lớn ít nhất hơn chục cân. Phải nói rằng, kỹ thuật câu cá của cô gái đúng là quá đỉnh, hay đến mức không thể chê vào đâu được. Cô gái còn định ôm con cá lớn lên khoe với chúng ta, nhưng lại bị con cá lớn vùng mạnh hất ra. Video đến đây là hết. Nếu thích xem cô gái câu cá, hãy nhớ bấm thích và theo dõi nhé. Không xong rồi anh em ơi, cô em câu cá hoang dã mà các bạn yêu thích đã bị cá lớn kéo xuống nước. Cả người cô đã ướt sũng, tiếp theo sẽ còn xảy ra chuyện gì?
Bạn bè đi ngang qua hãy cổ vũ cho cô ấy nhé. Nói thật, người đẹp đã mấy ngày không ra ngoài câu cá. Với một người thích câu như cô, trong lòng đã ngứa ngáy lắm rồi. Hôm nay cô đến con sông nhỏ này, lại chuẩn bị trổ tài cho chúng ta xem. Nghe nói 2 ngày trước ở con sông này, có cần thủ đã câu được một con cá mè lớn hơn chục cân, vì vậy người đẹp muốn đến thử vận may. Sau khi đặt cần câu xong, cô lại lấy một ít mồi ném xuống nước, hăng hái đánh ổ để câu cá mà không đánh ổ thì sẽ không câu được nhiều. Đạo lý này người đẹp rất hiểu. Sau đó, cô xách thùng câu ngồi xuống nước, bắt đầu một quãng chờ đợi dài. Người đẹp rất tận hưởng sự kích thích của kiểu câu hoang dã này. Dù chỉ có một mình, cô cũng không thấy cô đơn. Sau khi chờ hơn 10 phút, chiếc phao bỗng chìm xuống. Người đẹp nhanh chóng giật cần, không ngờ nhanh như vậy đã có cá. Nhìn động tĩnh này, chắc vẫn là một con hàng lớn. Người đẹp cũng không dám chủ quan, cô lập tức giữ vững tư thế, ổn định hạ bàn và bắt đầu giằng co với con cá lớn. Để kéo con cá lớn lên, người đẹp cũng chẳng màng hình tượng thục nữ nữa. Cô trực tiếp quỳ xuống đất. Trong khi đó, con cá lớn dưới nước vẫn còn rất sung sức, muốn kéo nó lên, còn phải xem cô xử lý thế nào. – 20 phút sau, con cá lớn đã cạn sức. Người đẹp lần theo cần câu, nắm lấy dây, rồi từ từ kéo con cá lớn trở lại. Sau đó, cô ôm con cá lớn lên cho chúng ta xem. Đây là một con cá mè trắng, nhìn sơ cũng khoảng 3 kg. Nhưng cô vẫn chưa hài lòng, cô lại thả thêm một cần nữa. Người đẹp nửa ngồi nửa đứng trong nước, tư thế ngồi xổm chuẩn chỉnh này đã trở thành động tác thương hiệu của cô. Nhưng trời lại không chiều lòng người, bất ngờ mưa lớn đổ xuống, thế nhưng người đẹp vẫn giữ nguyên tư thế ban nãy, không nhúc nhích. Lúc này nước sông đã dâng lên, nhưng vẫn không thể ngăn quyết tâm lên cá của cô. Rất nhanh, chiếc phao chìm hẳn. Người đẹp nhanh chóng giật cần, lại thành công trúng cá lớn. Cần câu ngay lập tức bị kéo thành hình cánh cung. Xem ra đây là một con cá lớn, nó còn liên tục lao ra giữa sông. Nó kéo thẳng người đẹp xuống nước. Người đẹp vẫn nắm chặt cần câu. Cô quyết phải kéo được con cá lớn này lên. Việc ghi cá trong nước đối với người đẹp thật sự vô cùng khó khăn. Bây giờ phải xem kỹ thuật ghi cá của cô. Lúc này người đẹp gần như cả người đã ngâm trong nước. Cơn mưa lớn vẫn không ngừng trút xuống, thật sự hơi lo cho người đẹp, chỉ muốn chạy tới giúp cô một tay. Người đẹp cũng dùng hết mọi bản lĩnh. Cô đã mệt đến kiệt sức. Con cá lớn vẫn không ngừng vùng vẫy, nhưng cô cũng không bỏ cuộc. Cuối cùng, sau một hồi thao tác mạnh mẽ như hổ, con cá lớn này đã bị cô khống chế thành công và được kéo về một cách thuận lợi. Tuy khiến bản thân trở nên vô cùng chật vật, nhưng người đẹp vẫn rất tận hưởng cảm giác ghi cá đầy phấn khích. Video đến đây là hết. Nếu thích xem người đẹp câu cá, hãy nhớ bấm thích và theo dõi. Hãy chú ý, chính là cô gái nhìn có vẻ yếu đuối này, cô thật sự không hề đơn giản. Cô lại quyết dựa vào một tay nghề câu cá hoang dã điêu luyện để nổi tiếng trên mạng. Người đẹp là một streamer câu cá nổi tiếng ở Việt Nam. Hôm nay thời tiết đẹp, cô lại đến trổ tài cho chúng ta xem. Nghe nói vùng nước này từng có cần thủ câu được một con cá mè hơn 10 kg. Vì vậy cô gái cũng muốn đến thử thách một phen. Người đẹp từ trước đến nay không mua mồi câu, những loại mồi này đều do cô tỉ mỉ tự pha chế. Hiệu quả dụ cá vô cùng tốt. Từ trước đến nay cô chưa từng trắng tay. Sau khi móc mồi xong, cô thả xuống cần đầu tiên, sau đó cô lại bốc 2 nắm mồi ném xuống nước. Đánh ổ xong, cô tĩnh tâm bắt đầu chờ đợi. Người đẹp rất tận hưởng sự kích thích của câu cá hoang dã. Dù chỉ có một mình, cô cũng không thấy cô đơn. Vài phút sau, chiếc phao đã có động tĩnh. Người đẹp nắm lấy cơ hội, nhanh chóng giật cần. Không ngờ nhanh như vậy đã đón được chiến lợi phẩm đầu tiên. Con cá khổng lồ trong nước phản kháng điên cuồng. Chỉ trong chớp mắt, cần câu đã bị kéo cong như cánh cung. Xem ra đây là một con hàng lớn, chỉ hơi lo không biết cây cần mảnh nhỏ có chịu được sức kéo của cá lớn không. Thấy con cá lớn lực không hề nhỏ, cô gái không dám lơ là chút nào. Cô cũng không màng hình tượng thục nữ nữa. Cô ngồi bệt xuống đất, bắt đầu giằng co với con cá lớn. Sau hơn 10 phút quần thảo, con cá lớn vẫn chưa hề giảm sức. Cô gái cũng dùng đủ mọi tư thế để ứng chiến. Sau mấy chục hiệp kéo qua kéo lại, người đẹp cũng mệt đến thở không ra hơi. Nhưng cô vẫn chưa bỏ cuộc. Một phen thao tác của cô vẫn mạnh mẽ như hổ. Cuối cùng con cá lớn không thể chống đỡ nổi nữa, nó hoàn toàn bị người đẹp chinh phục và bị kéo vào sát bờ. Cô gái cẩn thận đi xuống mép hồ, rồi cúi người, dùng tay không ôm con cá lớn lên. Đây là một con cá mè đầu to, ước chừng ít nhất cũng trên 5 kg. Phải nói rằng, xem cô gái câu cá đúng là đặc sắc đến mức khó tin. Thật sự vô cùng xuất sắc.